trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơm. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm vắng lặng, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ sạch, rách sao cho thương. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim.
Đà Phật. Nam mô A Di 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 Đà Phật. Nam mô Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.
chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải chúng Bồ Tát ơi. Phật ơi, A Di Đà Đệ nhất cổ phẩm độ chúng sanh, hoài đức vô cùng cực ngã kim đại quy, sám hối tam nghiệp tội phàm mẫu chư phước tiện chi tâm dục hồi hướng nguyện đồng niệm Phật nhân cảnh đơn tùy thời hiện lâm chung tây phương cảnh thân minh tại một thiền kiến dân giai tinh thắng đồng sanh cực lạc quốc kiến Phật ngã vô sắc nhất giả lễ thánh chư Phật nhị giả sinh tán Như Lai mọi nghiệp chướng ngũ giả tỳ hỷ công đức lục giả thịnh chuyển pháp luân thân giả thịnh Phật trụ thế bát giả thượng tỳ Phật ngọc vô biên bộ nguyện pháp giới chư chúng sanh tất vàng vô lượng quang phần xá nghiêm tiêu tăng chứng từ miền não nguyện đăng tri huệ chân minh liệu bộ nguyện tội chương bác tiêu trừ đại đại thường hành bồ tát đạo nguyện sanh tây phương tịnh độ trung ma cổ phẩm liên hoa chi phụ mẫu hoa cai kiếm phật mẫu vô sanh bấm nói bồ tát chi bảo lợi chữ công đức nga bồ cầm ơn chấn thế ngã đằng giữ chúng sanh giai công thành Phật đạo nam mô ta bà địa tạng dương bồ tát ma tát nhân Phật tát đại chứng minh nam mô địa tạng dương bồ tát ma tát tiếp chịu phục về hương linh tăng hóa dạng cụ ông nguyện tấn lời thọ tam quy ngũ giới pháp ma danh đạt hiếu giảng sanh ngày 15 tháng 10 năm đinh dầu hưởng thọ thế niên trần thế 79 niên được siêu thăng tịnh độ thoát khỏi ta bà sen hoàng chính phẩm chỗ qua pháp thân Di Đà thọ ký cụ ông nguyện tấn lại pháp danh đạt hiếu giảng sanh ngày 15 tháng 10 năm đinh dậu hưởng thọ 79 tuổi phục nguyện kỳ nguyện kỳ nguyện kỳ an toàn gia hiếu nguyện nguyện tấn pháp hà thị ngọc hà nguyện thị ngọc nghiến nguyện tấn lợi châu bích dân nguyện tấn lộc phạm thị sơn nguyện thị thanh nguyên nguyện hữu trọng trần thị minh thư trần minh điền nguyễn hoàng khang nguyễn châu minh tệ tai qua nạn khỏi thập bệnh thiêu trừ thân tâm thường an lạc bồ đề tăng tăng trưởng sưng đa chí khánh hạ bảo bình an thủ tống tam tai đồng nghinh bá phước hộ nguyện âm siêu dương thế hải yến hà sanh pháp giới chúng sanh tình dữ vô tình tề thành Phật đạo nam mô A Di Đà Phật tiêu diêu chân thế giới khoái lạc bảo liên đài hiện trưởng thế tôn tiền Như Lai tăng thọ ký nam mô siêu lạc độ bồ tát ngay nam mô siêu lạc độ bồ tát chị thắng ta nga tỳ lô quán đảnh chân lô quán nga mộ già di lô tà đẳng ma mẫu đệ ra mô ni bát nạp ma dậm bà đã bát ra mã đa gia hùng tỳ lô quán đảnh chân lô quán
ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Thank you.
chưa dại dầu, nuôi con khôn lớn đưa con vào đời, rồi cha bỗng lặng lẽ đi về nơi xa xôi, đi về nơi cuối trời. Giờ còn đâu nữa, tháng năm vụt qua, mắt cha nhạt nhòa, bên con thuở ấy vỗ về yêu thương. Còn đâu, giờ còn đâu nữa, người cha thân yêu, đời con sẽ bơ vơ, chân thẫn thờ, bỗng nghe dại khờ vỗ về tuổi thơ. Thời gian không thể xóa nhòa.
giữa đời con luôn nhớ về cha. Yêu thương cha dành cho con, trong gian nan cha dìu dắt con, mong con được lớn khôn hiền ngoan. Khi cô đơn cha ủi an con, khuyên lớn con theo bước chân con, cho con đường vững chí kiên trung. Cha hiền dẫu dù đời đổi thay, cha cứ an tâm. Con hứa đáp đền tình cha bao tháng năm qua. Bao năm qua cha dựng núi con, mong cho con luôn.
cái dây đèn là không không có cái nào trái chứ. Ta vâng ra viên này
ngũ phẩm liên hoa di phụ mẫu hoa khai kiến Phật bộ vô sanh bán thối Bồ Tát chi mang lỡ nguyện thị giữ công đức bồ cầm ở nhất tiết. Cha cao quý như non cao, ôi Thái Sơn ngàn trùng. Tình cha ấm áp như ánh nắng chiếu sáng cho đời con. Dù bao sóng gió, bao gian nan khó khăn cuộc đời, cha sông pha qua biết bao nhọc nhằn, cha chăm lo nuôi dưỡng cho đàn con. Năm tháng cha yêu thương dẫn dắt con vào đời, cùng bao mơ ước bao lo âu ôm ấp trong lòng cha. Ngày đêm thao thức cha mong con lớn khôn thành tài, luôn hăng say giúp ích cho cuộc đời, con nên người là lòng cha vui tươi. Tình cha thương con bao la như biển lớn, tình cha cho con ấm áp trong tâm hồn, tình cha giấu kín những nỗi đau buồn riêng, hy sinh cho con cho ngày mai, yêu thương con cha sống quên thân mình. Cha tha thiết luôn in sâu trong trái tim nồng nàn, lòng cha vui sướng lo cho con những bước đi thành công. Giờ con khôn lớn bao tương lai sáng tươi rạng ngời, công ơn cha cao lớn như biển trời. Tháng nhai à, chỉnh vô bát ngạn cặp tam tay. Nam mô tiếp dẫn thương linh cụ ông Nguyễn Tấn, lợi pháp danh đạt hiếu giảng sanh ngày 15 tháng 10 năm Đinh Dầu, hưởng thọ thay 79 tuổi hương linh xa ly trần thế. Thượng linh tánh danh phụ ông Nguyễn Tấn
tháng 2, 15 tháng 15 đinh dầu 300 mà. Con cháu đành tâm lễ trả phụ thân tổ lệ nhị ba. Nay nhân duyên mạng cha trở về quê tù. Chẳng hôm nay sớm xứ lạ thảm tê ôi tốt mình mờ thận cô quanh què. Hồn về hiệp hải trong kiếp mộng kiếp phù sanh than khóc giới đèn. Chơi thăm tựa đất trời đuổi con lao khổ chẳng đầy giới. Mở vòng tay lớn vì con trẻ mà hướng dẫn con đi suốt hết cuộc đời. Nhớ lại năm nào khi các con mới vừa mở mắt vào đời, cha mẹ là người cho con từng nụ cười tiếng khóc. Khi con biết rồi ăn, cha mẹ là mới là người cho con từng muỗng cháo. Con biết rồi ngủ, cha mẹ là người dậy sớm thức hát ru con. Bầu trời trong mắt con ngày một xanh hơn, khi ấy cha mẹ ngày thêm sờn bàn. Hiểu chỗ kèm thèm thành tâm tấn hoạn cúc cung sái cơm. Ăn ngồi tưởng những trăm năm vừa tuổi thò. Nào hay đâu một phút phân kỳ đau đớn lòng lòng con chịu phân ly. Trời đây bát cơm mà đầy nặng ước mong. Trời đây ngọc giới đây lòng đây tình còn động trong thương nhớ. Nghĩa sanh thành chúng con chả bao giờ cho xong. Còn cái kiền thiền thành tâm hiến ngọc. Nam mô nhiều pháp thân Như Lai, Nam mô quảng bát thân Như Lai, Nam mô Ly Bố Thí Như Lai, Nam mô Cam Lộ Phương Như Lai, Nam mô A Di Đà Như Lai, Nam mô Bảo Thân Như Lai, Nam mô nhiều pháp thân Như Lai, Nam mô quảng bát thân Như Lai. Quyền phước lưu tan chỗ lại cặp dông hồn gì kim ngân phần quá giảng sanh. Alo. Con cháu thành tâm lễ tạ phụ thân bổ lễ nhị bá. Thân giai quỳ cúng trong kỳ siêu công đức tổ tăng hạnh á vô biên thắng phước giai hồi hương.
Phật xá, nguyện tiêu tan chứng từ phiền não, nguyện đắc trí huệ chân minh liệu, bổ nguyện cõi chướng tất thiết trừ, để thấy đạo chung cổ pháp liên hoa di bồ mẫu thay kiến Phật ngộ vô sanh bát tôi bồ tát vi bàn lư nguyện đi nữ công đức gia công thành Phật đạo Nam Mô A Di Đà Phật tác đại chứng minh. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Tát Thát Đại Chứng Minh. Một nguyện tam bảo chứng minh quay thần hộ niệm Bồ Tát Thích Văn Phạm Dương Đế Thích Thứ Thiên Dương Chúng Thiên Long Bát Bồ Hộ Pháp Thần Dương Nhất Thiết Hiện Thần đồng thì chứng minh gia hộ hương linh tánh danh cụ ông nguyện tấn lời pháp ma danh đạt chiếu giảng sanh ngày 15 tháng 10 năm Đinh Dậu hưởng thọ 79 tuổi cầu nguyện kỳ an toàn gia tăng quyến nghiệp nam nữ tử tôn con cháu anh chị em gần xa tất cứ phải
bồng cha bế nâng niu, cha cõng trên lưng, cha làm yên ngựa cho con. Một nắng hai mưa, gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho con, cho cả cuộc đời. Con nhớ xưa cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần con ốm con đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Dân thái dương rọi cho con bước đường tương lai, cha là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con, cha người thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái. Là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai, theo ngày tháng trôi lưng cha còng mắt kém tay run, cha còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Còn đó trong con những ngày thơ ấu qua mau, công mẹ ơn cha năm tháng dài nuôi nâng đời con. Sai ya tan ma thi ha tan
thiên địa của trường hiểu kinh
Chọn đi diện chơi chứ không ăn uống không thành đề. Thành đi buồn kia là đến thì cứ chia sẻ thì bắt đi làm đi. Thank you.
là mọi dòng sầu, mọi lời ca là dòng nước mắt. Chứ gió đưa cái cài về trời, rau răm ở lại chịu đời đắng cay. Ba ra đi biết bao nhiêu người thương tiếc, ba bỏ lại mẹ, ba bỏ lại chúng con. Ba nhắm mắt phải lìa trần, vì trời sinh ra có sinh thì phải có từ, cát bụi sẽ trở về thành cát bụi. Mỗi đêm con thắp đèn chơi cầu cho cha mẹ sống đời với con. Còn cha con mẹ thì hơn, con cha con mẹ như đợn đứng dây, đợn đứng dây còn xoay còn nói. Cha mẹ mất rồi con chịu mồ cung thành chư tôn thiền đừng tăng
quang âm ra sơ phường ta thành phố Vĩnh Long tỉnh Vĩnh Long nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam cõi Nam chiến thủ đề hiệp tan nguyên đôi trước Phật tiền niêm hương bạch Phật trì tụng kinh chú thân tăng hồng danh nguyện đem công đức lành kỳ nguyện kỳ siêu phục về tân hoa cố cụ ông tân nguyện tân lời thọ tam quy nơi pháp danh đạt hiếu từ trần ngày 15 tháng 10 năm đinh dậu ông thọ 79 tuổi nguyện hướng anh phân tự đạt hiếu thế nhân nguyện tân lợi lai náo phần tiền tinh pháp văn kinh tội diệm phước sanh phát tâm tịnh xa khởi niệm từ bi xa rời đường dừng sau ngôi tam bảo sanh cõi bậc nan vui Bồ đề tâm tăng trưởng lòng tin tam bảo thêm sâu tâm từ đổi chúng sanh thêm lớn ngỡ nguyện chư Phật người thương chương Phật hộ ba quan giang đàn tràng kinh lên công đức Nam mô tầm thương thường trụ tâm bảo tác đại Nam mô tầm thương thường trụ tam bảo tác đại chúng sinh Nam mô tầm thương thường trụ tam bảo tác đại chúng sinh Thank you.
Thank you.
không để không em thank you.
Người đi rồi, cõi lòng tan nát tan. Người đi qua mồ bia vào thế giới bên kia. Âm dương chia lìa, đêm vào khuya nhớ nhau đau lòng đau. Tình cha con hôm nào giờ còn là ấm vang ngọt ngào. Lời nói thanh cao giờ dệt thành nỗi nhớ xuyến xao. Gắn bó tâm giao thành kỷ niệm đau xót biết bao. Nuối tiếc sao đi nữa, người đã chết không sống lại được. Nghĩa tận con đến gần nhìn cha lần cuối. Vĩnh biệt cha yêu, con đau buồn khi nói chia tay. Tiễn đưa cha hiền, lòng muộn phiền khi vắng bóng cha. Nhưng xin vui thật thà, vì niềm tin dạy con mừng cha về chốn quê nhà. Người đã từng nhận nại chẳng dễ dỗi, sống tình thương hiệp nhất không buông xuôi. Cha như dòng suối tươi ruộng lúa khô cằn, giúp người ăn năn hương thượng sông khiêm nhường. Chia tay lần cuối vĩnh biệt nhé cha hiền, phúc trời vô biên xin đừng quên người còn ở lại đời đường dài. Thành tâm tạ lễ phụ thân khổ lễ nhị à. Mình thân dây quỳ nhường chi tình tỷ à. Biên tai lương ai nam mô thân lương địa bồ tát, nam mô thân lương địa bồ tát ai na na na, nam mô a di đà bà lô kiến đế thương ma ca gia bồ đề thân đó bà gia ma thân đó bà gia ma ca lô ni bát nhã hội tượng phật bồ tát ni, nam mô bát nhã hội tượng phật bồ tát á, nam mô bát nhã hội tượng phật bồ tát ma bát nhã ba la mật đa tâm kinh quán tự tại bồ tát thanh tam bát nhã ba la. Thank you.
thẳm sâu phố phàng, tham sân si bao lụy phiền còn đeo mãi, thân không chốn ngàn nhàn nơi trần ai gieo khổ sâu, luôn chạy theo phù phiếm lạc lầm không hay lối vàng, đào quyên thẳm sâu dưới hồn khi tan thân dường nghiệp sâu nghi đã tắt, quay lưng kia tu hành duyên còn tùy tại tâm thế nhân, chúng sanh sống trong lời lời danh, sống trong lời danh không hay mình đang vướng sai lầm, thế gian bao nghiệp phận bao tội lỗi lòng riêng mang, tránh sao qua khỏi bể khổ luân, bể khổ luân hồi trong chúng sanh. Đôi lời khuyên từ bỏ hồng trần chỉ là cõi tạm, đường về Tây Phương sẽ tình, lo tu thân mong tìm đường về giảng danh, tâm luôn sẽ an nhàn niềm Di Đà Phật ngôn du.